Hello, xin chào anh em. Con Suzuki FX125 ha. Quậy bánh cõi mạng rồi. Và hôm nay mình sẽ so sánh giữa hai con. Một con là Suzuki Raider FI. Con này á, thì đi gấp NSR nha em ha. Chưa đã, chưa phê. Bây giờ lên thêm cặp Upside Down. Ok, mình sẽ dọn xong xuôi con này đi nha em ha. Hell Rainbow gấp NSR. Còn con xe của mình á thì cũng gấp NSR, Upside Down, bô xăng lửa, bô La Vinci, nằm chuồng heo. Đó, cái video mình quay nằm chuồng heo á. Mà một về mình dọn lại nhé ha. Mà một mình sẽ dọn lại keng hơn nữa. Tại chưa có thời gian, với lại sau này cũng cấm chơi xe độ nên là gần như là mình bỏ chuồng heo, mình không có chơi chiếc đó nữa nha ha. Còn chiếc này thì của em trai dọn về, mục đích là giờ chỉ để là ngắm uống cà phê. Thì nếu là anh em thì anh em ngắm chiếc Raider một giò Upside Down, hay là anh em muốn ngắm một chiếc FX hoài cổ. Chiếc này khỏi nói về cái vấn đề giá trị đi, con này chẳng qua lên giỡn nhau thôi, chứ 400 củ ai mà thèm mua. 400 củ thì chắc người ta đi mua xe hơi ta chạy rồi, không ai đi mua một con xe mà FX lọ như vậy nha em ha. Tuy là nó zin từ đầu tới cuối, con này thực sự bây giờ rất là có giá trị sưu tầm, mình nói với anh em thật sự luôn đấy. Anh em mê da Z á thì thích làn khói của nó, mê xì bo cũng vậy. Còn đối với FX á, gần như bây giờ mà kiếm được một con mà chưa đổ xăng thì gần như là không thể nha ha. Nhưng mà kiếm được một con mà nguyên zin hết á, để mà về kiểu mà tự sướng á, thì ok, vẫn kiếm ra được. Anh em kiếm một con có mâm zin này, tem zin, dàn áo zin này, đến cái tay dắt sau Chicago vẫn còn zin nha ha, thì nó sẽ có một cái gì đó nó chất hơn. Anh em chơi FX mới hiểu được. Hôm nay mình còn mỗi cái mặt nạ của FX mình tặng cho ông luôn. Hôm nay cho ông quá ông lấy xe về, trời mà thì rớt xuống dưới. Rớt cái mặt nạ này là phí lắm anh em ha. Mặt nạ này là zin linh kiện chứ không phải là zin chính hãng. Mấy anh em thắc mắc á, ủa sao mặt nạ của cái xe này lại là sơn bóng? Có nhưng mà nó có hai đời, một đời sơn bóng và một đời sơn nhám nhá, bình thường. Đồng hồ con này thì ô đô 47.000, đúng ô đô luôn. Đối với một con FX mà anh em kiếm một con ô đô 47.000 cũng khá là hiếm á, thật sự rất là hiếm. Rồi, bây giờ anh em lựa đi, FX 125 hay là Suzuki Raider full option. Đó, một trong hai con này anh em có thể lựa giúp mình nhé. Còn mình á thì bản thân mình vẫn thích một con FX hơn. Con này đi vòng vòng ra ngoài đường á, rất là nhiều người để ý này, cứ lâu lâu mà dừng đèn đỏ á, người ta chạy lên, ủa con xe đẹp vậy hả? Nhất là mấy ông chú mà hoài cổ ha, rất là mê con này luôn. Đến cái lốc này nha ma, vẫn còn được sơn zin nhá. Con này gần như là nguyên bản á, thật sự là con này rất là nguyên bản luôn. Bây giờ mà anh em kiếm được một con FX mà nguyên bản thì gần như không thể có luôn nha. Mình vẫn rất là ăn mày quá khứ con này nha ma, rất là đẹp, rất là chất. Từ cái phuộc zin, gấp zin, bô zin, cái tiếng bô zin của con này thì nghe rất là hay. Ok nha.